Anh có chuyện muốn nói riêng với em mà. Vậy hả? Vậy thì nhà không có ai à? Anh muốn nói gì nói lẹ lắm đi. Anh muốn nói là chuyện này khó nói quá. Có gì đâu mà khó nói. Anh vừa ngại vừa mắc cỡ. Rồi, đàn ông trai gì mà nhát hết à. Nói đại đi. Vậy anh nói nha, nhưng mà em không có được cười à. Ừ, hứa đó, không có cười đâu. Vậy anh nói ha. Nói lẹ lắm đi. Em cho anh mượn 3 triệu. Hả? Anh biết nói ra điều này với em là đường đột lắm, nhưng anh rất cần. Từ nay anh sẽ cố làm việc nhiều hơn để dành dụm tiền trả lại cho em mà. Lặn lội từ trên đó xuống đây là để mượn tiền hả?